Mùa thu gì mà nóng như mùa hè thế? Cô bạn bước trên xe buýt xuống, vừa lau mồ hôi vừa phàn nàn. Xe buýt này họ tắt điều hòa, làm em nóng toát mồ hôi. Cô bảo em về thăm Hà Nội được mỗi một hôm, cứ tưởng tượng sẽ được đắm mình trong từng cơn gió heo may xe lạnh. Ai dè chờ mãi, chẳng thấy gió heo may đâu, chỉ thấy oi nồng, nắng và nóng. Mai em lại phải bay vào Nam mất rồi, chắc lỡ hẹn với Thu Hà Nội. Nghe cô em phàn nàn mà tôi cũng thấy có chút tiếc nuối. Đúng là mùa thu năm nay khác nhiều so với mọi năm. Hết tháng 10, gần cuối thu rồi mà ban ngày thời tiết vẫn oi nóng, ban đêm ngủ vẫn phải bật điều hòa. Mọi năm vào giờ này, trên những con phố Hà Nội, những chiếc xe đạp chở đầy hoa len lỏi khắp ngõ phố. Những cơn gió heo may gọi thu về náo nức khiến cho Hà Nội càng thêm quyến rũ. Khi ấy sẽ có từng đôi nam thanh nữ tú rảo bước trên những con đường đẹp như tranh, ngắm những chiếc lá vàng nhẹ rơi trong gió thu. Nhưng năm nay, có phải do heo may quên tới mà những chiếc lá cũng quên vàng, nên những cung đường của Hà Nội cũng vắng bóng những thảm lá vàng rơi. Chợt nghĩ đến những hình ảnh trong câu hát: có phải em mùa thu Hà Nội, ngày sang thu anh lót lá em nằm, bên trời xa sương tóc bay. Sương tóc bay như là dĩ vãng, như là khói sương. Vào thời gian này đáng nhẽ Hà Nội sẽ có những cơn gió heo may tô hồng đôi má của người thiếu nữ. Sẽ có những chiếc khăn voan vắt hở trên bờ vai, chiếc áo len mỏng chạy ào ra phố, để bàn tay nắm lấy bàn tay, tìm chút se lạnh của một ngày thu muộn sắp chạm vào đông. Bạn tôi bảo, mùa thu nay đi vắng rồi, heo may nấn ná phương trời nào rồi. Mong ngóng heo may khi mà mồ hôi rịn rịn vì cái nắng không phải của mùa thu. Cứ như mùa hè vẫn còn trùng trình nấn ná quanh ta. Không biết gió heo may đã đi đâu mà cuối thu rồi vẫn chưa thấy trở về. Bốn mùa cứ tuần tự đi qua, xuân hạ thu đông. Con người ta cứ theo mùa mà gieo hạt, cấy trồng, thu hái và cất trữ. Nhưng nay bốn mùa đã không còn như cũ. Mùa hạ thì gió mùa đông bắc, mùa thu thì không cả heo may và mùa đông không còn lạnh. Những chiếc áo khoác nhẹ từ mùa thu năm ngoái nay vẫn còn nằm im lìm trong góc tủ. Sắp chớm đông rồi mà chưa được lấy ra. Người Hà Nội ra đường giờ này vẫn mong manh áo mỏng cùng với chan hòa nắng và những giọt mồ hôi bịn dị. Heo may đi vắng nhưng hoa sữa thì vẫn nhớ lời hẹn với mùa thu. Nên trên những con phố dài, từng chùm hoa sữa bung nở hết cỡ. Bình thường khi heo may về, gió sẽ cuốn theo từng làn hương hoa sữa thoảng bay trong tiết trời se lạnh, rải đều lên không trung mênh mông, để hương thơm của hoa sữa quyện vào đêm chỉ còn thoang thoảng, đủ gợi thương gợi nhớ. Nhưng nay không có heo may, không có tiết trời se lạnh, hương hoa sữa tụ lại trên những cung đường đầy nắng, khiến mùi hương hoa sữa trở nên nồng nàn quá mức. Thế là trong cái oi nồng của thời tiết thu mà không phải thu, có người nhớ gió, khát khao từng cơn gió heo may. Nào ta đi đón gió mùa, gió đông gió tây, gió nam gió bắc, gió từ trên trời, gió từ mặt đất, gió tự lòng người, khát gió bao năm. Nhớ gió đầu mùa lay động tâm can, thao thức cả đêm, mong trời hết tối. Phanh ngược trần, xua đi bức bối, ngược gió mà cứ ngỡ đang bay. Cứ gió về nhựa ứ thân cây, những lá úa cảnh khô đều tan tác. Gió mơn man, chồi non nụ biếc, dưới gió lành, mầm cỏ cũng tự do. Xuân hạ thu đông tràn gió bốn mùa, nào tay trong tay cùng đi đón gió. Này gió đầu mùa má hồng môi đỏ, này gió mát lành, nắng nỏ trời xanh.
Người ta bảo đổi thay như thời tiết. Cái gì thay đổi, người ta cũng ví như thời tiết. Mùa thu nay không giống mùa thu xưa, lỗi có phải tại thời tiết không? Ai đã làm cho mùa thu không còn như trước? Chính do những đổi thay bất thường không tuân theo quy luật mà những cơn bão lũ cũng đến bất ngờ hơn. Chỉ mới đây thôi, những ngày tạnh ráo mà trận lũ quét bất ngờ và kinh hồn tại ngôi làng du lịch ở Lâm Đồng có tên Củ Lần đã khiến 4 du khách người Hàn Quốc tử vong. Những nguyên nhân được cơ quan chức năng xác định, ngoài lượng mưa cao hơn các năm, địa hình đồi dốc với đất đỏ Ba Gian là chủ yếu, thì còn có sự tác động của con người. Con người tàn phá rừng, hủy hoại, biến dạng môi trường tự nhiên. Mà thu năm nay cũng thiêu thiếu và vợi vợi những đàn chim di trú. Liệu có phải là do những vùng quê từng là đất lành, con người giăng mắc quá nhiều bẫy lưới khiến cho loài chim cũng ngại ngùng và sợ hãi? Bạn hãy tưởng tượng sẽ ra sao nếu có một ngày ta bước lên cầu, dòng sông đã cạn. Và có ai tiếc nuối không khi bờ đê không còn cỏ mọc? Liệu có ai giật mình khi mùa mưa không mưa, mùa hạ gió mùa đông bắc? Và sẽ ra sao nếu có một ngày ta khóc, nước mắt màu hồng không còn mặn chát? Heo may không về, mùa thu không còn là mùa thu nữa. Những đổi thay không còn theo quy luật ấy sẽ đưa con người về đâu? Bạn thân mến, đó là chút cảm xúc của Hường gửi tới bạn trong một ngày cuối thu không có gió heo may. Còn bây giờ, trước khi khép lại những chia sẻ chiều nay, bạn hãy cùng Hường nghe lại ca khúc Mùa thu giấu em, một sáng tác của nhạc sĩ Phú Quang, để cùng sống lại một mùa thu xưa với heo may và lá vàng xao xác. Rồi tình yêu lại rưng rưng bên khung cửa nhỏ, và con đường lại xa xa gió heo may. Em hôm nay đông say như gió và ngã vào dịu dàng như mùa thu.
có phải mùa thu dấu em lâu đến thế, để cuối con đường anh kịp nhận ra em ao tới chợt xôn xao lá đổ xa nỗi cô đơn lạnh giá bên rồi tình yêu lại dưng dưng bên khung cửa nhỏ và con đường lại sao sáng gió heo mây em hôm nay đắm say như gió và ngã vào dịu dàng dẫu em lâu đến thế, để cuối con đường anh kịp nhận ra em ao tới chợt xôn xao lá đổ xa nỗi cô đơn lạnh giá bên rồi tình yêu lại dưng dưng bên khung cửa nhỏ và con đường lại sáng sáng gió heo mây em hôm nay đắm say như gió và ngã vào dịu dàng dẫu em lâu đến thế, để cuối con đường anh kịp nhận ra em. Bạn thân mến, bạn vừa nghe Hường hát ca khúc Mùa thu dấu em, một sáng tác của nhạc sĩ Phú Quang. Cảm ơn nghệ sĩ Lê Việt Cường đã đệm đàn cho Hường. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.